Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Châu nha. Hôm nay Châu sẽ chia sẻ với các bạn một mẫu túi đeo vai với họa tiết xinh xinh này nè. Họa tiết này có tên gọi là Mini Bean Stick. Châu sẽ gọi là họa tiết hạt đậu nhỏ cho các bạn dễ nhớ nha. Châu cũng thử nhiều họa tiết lắm và cuối cùng Châu chọn họa tiết hạt đậu nhỏ này. Vì lúc mà Châu lên mẫu thử á, thì Châu thấy cái họa tiết này không những xinh mà còn khá là dễ thực hiện nữa. Với họa tiết hạt đậu nhỏ này thì thường được dùng để làm khăn choàng, mền hoặc bất cứ món nào mà các bạn muốn. Bây giờ thì các bạn theo dõi và cùng Châu thực hiện chiếc túi này nha. Về nguyên liệu để thực hiện chiếc túi này thì chúng ta cần chuẩn bị 2 cuộn sợi bông ribbon gian, kim móc 4.0, kim đánh dấu, kim khâu, nút thít 500 và kéo. Và cũng như những cái túi khác thì mình sẽ thực hiện phần đáy túi trước nha. Phần đáy túi sẽ gồm có 5 hàng tất cả. Và đầu tiên thì mình sẽ tạo một mũi gút và khởi tạo dây bính với 31 mũi móc xích. Và sau khi khởi tạo xong dây bính với 31 mũi móc xích thì mình sẽ đánh dấu vào xích đầu tiên và xích thứ 31 nha. Đây sẽ là hai vị trí tăng mũi của hàng số 1. Bây giờ thì mình sẽ lên hàng số 1, lên một mũi móc xích và móc vào cái vị trí đã đánh dấu này là một mũi móc đơn nha các bạn. Và mình sẽ dùng ghim đánh dấu để đánh dấu vào cái vị trí của mũi móc đơn đầu tiên. Tiếp theo là mình sẽ móc một mũi móc đơn vào mỗi một chân móc. Và tổng cộng sẽ có là 29 mũi móc đơn. Mình sẽ dừng lại ở cái vị trí đánh dấu để tăng mũi cho hàng số 1 nha các bạn. Đến đây thì mình sẽ móc 3 mũi móc đơn vào chung một chân móc, cái vị trí mà mình đã đánh dấu lúc nãy. Đây mình đã móc được 3 mũi móc đơn chung một chân móc. Và bây giờ thì mình sẽ đánh dấu vào cái móc đơn đầu tiên của cái vị trí tăng mũi này, để mình đánh dấu cho cái vị trí mà khi mà lên hàng số 2 mình sẽ tăng mũi tại đó. Và tiếp theo thì mình sẽ móc một mũi móc đơn vào mỗi cái chân móc này. Cũng tương tự là có tổng cộng 29 mũi móc đơn cho phần này. Và mình sẽ dừng lại ở vị trí đánh dấu ở cuối hàng để tăng mũi nha các bạn. Đến vị trí tăng mũi này thì mình sẽ tiếp tục móc 2 mũi móc đơn vào một cái chân móc này, vị trí mà mình đã đánh dấu lúc nãy đó. Móc 2 mũi móc đơn vào đây. Mình cũng đánh dấu vào cái móc đơn đầu tiên để tăng mũi cho hàng số 2. Bây giờ thì mình sẽ móc một mũi trượt vào cái móc đơn đầu tiên của hàng luôn để kết thúc hàng số 1. Và khi kết thúc hàng số 1 thì mình sẽ có tổng cộng là 64 mũi móc đơn nha các bạn. Đây sẽ là vị trí tăng mũi của hàng số 2. Bên đây sẽ là 3 mũi này.
Mình tiếp tục lên hàng số 2, lên một mũi móc xích và móc 2 mũi móc đơn chung một chân móc vào đây. Cũng tương tự là mình đánh dấu vào cái móc đơn đầu hàng. Tiếp theo là sẽ móc 29 mũi móc đơn vào 29 chân móc này và ngừng lại ở vị trí đánh dấu để tăng mũi nha. Đến 3 cái vị trí này thì mình móc 2 mũi móc đơn vào chung một chân móc này và mình lặp lại 3 lần. Ở cái vị trí tăng mũi này thì mình sẽ có tổng cộng là 6 mũi móc đơn nha các bạn. Tương tự là ở phần này mình cũng móc mỗi một chân móc sẽ là một mũi móc đơn và có tổng cộng là 29 mũi móc đơn. Và đến 2 vị trí tăng mũi cuối cùng này thì mình sẽ móc vào mỗi vị trí sẽ là 2 mũi móc đơn chung một chân và có tổng cộng là 4 mũi móc đơn ở đây. Cuối cùng thì mình sẽ móc một mũi trượt để kết thúc hàng số 2. Và hàng số 2 này sẽ có tổng cộng là 70 mũi móc đơn nha các bạn. Mình tiếp tục lên hàng số 3 của phần đáy túi nè. Mình lên một mũi móc xích và móc vào ngay cái chân móc này là một mũi móc đơn. Mình cũng đánh dấu vào cái móc đơn đầu hàng số 3 luôn. Tiếp theo ở chân bên cạnh này mình sẽ móc 2 mũi móc đơn chung một chân móc vào đây. Và tiếp tục móc một mũi móc đơn vào mỗi chân móc, tổng cộng là 29 mũi móc đơn cho đến cái vị trí đánh dấu để mình tăng mũi nha. Đến cái vị trí tăng mũi này thì mình sẽ móc cụm một móc đơn và 2 móc đơn vào cái chân móc bên cạnh và mình lặp lại cái cụm này 3 lần như vậy. Và mình sẽ có tổng cộng 9 mũi móc đơn cho cái vị trí tăng mũi này nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ móc 29 mũi móc đơn vào 29 chân móc này và ngừng lại ở vị trí đánh dấu để tăng mũi ở cuối hàng.
Đến vị trí tăng mũi này thì mình sẽ móc cụm một móc đơn và 2 móc đơn chung một chân móc bên cạnh. Mình sẽ lặp lại cụm này là 2 lần như vậy. Sau khi thực hiện xong 2 cụm tăng mũi thì mình sẽ tiếp tục móc một mũi trượt vào cái vị trí đã đánh dấu để kết thúc hàng số 3. Ở hàng này thì mình sẽ có tổng cộng là 76 mũi móc đơn nha. Mình tiếp tục lên hàng số 4. Mình lên một mũi móc xích. Và ở cái ngay chân móc này thì mình sẽ móc 2 mũi móc đơn vào đây luôn. Tiếp theo ở chân móc bên cạnh sẽ là một mũi móc đơn. Chân bên cạnh sẽ là một mũi móc đơn. Mình tiếp tục móc 29 mũi móc đơn vào 29 chân móc này và dừng lại ở vị trí đánh dấu. Đến vị trí tăng mũi này thì mình sẽ móc cụm 2 móc đơn vào chung một chân móc, một mũi móc đơn, một mũi móc đơn và mình sẽ lặp lại cụm này 3 lần như vậy. Sau khi móc xong 3 cụm thì mình sẽ có tổng cộng là 12 mũi móc đơn cho cái vị trí tăng mũi này. Và tiếp tục móc 29 mũi móc đơn vào 29 chân móc bên cạnh. Đến cái vị trí tăng mũi cuối hàng này thì mình cũng lặp lại cụm 2 móc đơn chung một chân móc, một mũi móc đơn và một mũi móc đơn. Cụm này mình sẽ lặp lại 2 lần nha. Cuối cùng thì mình sẽ móc một mũi trượt để kết thúc hàng số 4. Ở hàng số 4 này thì mình sẽ có tổng cộng là 82 mũi móc đơn. Bây giờ thì mình tiếp tục lên hàng số 5, là hàng cuối cùng của cái phần đáy túi nè. Mình sẽ lên một mũi móc xích và mình móc ngay cái chân móc này luôn là một mũi móc đơn. Tiếp theo chân móc bên cạnh sẽ là một mũi móc đơn. Chân móc bên cạnh cũng là một mũi móc đơn. Và chân móc này sẽ là 2 mũi móc đơn chung một chân móc. Đây sẽ là cái cụm tăng mũi của hàng số 5 nha các bạn.
Tương tự là mình sẽ móc 29 mũi móc đơn vào 29 chân móc này và dừng lại ở vị trí tăng mũi. Ở vị trí tăng mũi này thì mình sẽ lặp lại cụm 3 lần. Cụm này sẽ là một mũi móc đơn, một mũi móc đơn, một mũi móc đơn và 2 mũi móc đơn chung một chân móc. Tiếp theo thì mình sẽ móc 29 mũi móc đơn vào 29 chân móc này. Đến vị trí tăng mũi của gần cuối hàng thì mình cũng móc cụm này và lặp lại 2 lần. Cụm này sẽ là một mũi móc đơn, một mũi móc đơn, một mũi móc đơn và 2 mũi móc đơn chung một chân móc. Đến đây rồi thì mình sẽ tiếp tục móc một mũi trượt để kết thúc hàng số 5. Và ở hàng số 5 này thì mình sẽ có tổng cộng là 88 mũi móc đơn. Đây sẽ là phần đáy túi này các bạn, gồm tất cả là 5 hàng. Bây giờ thì mình sẽ dùng thước đo để đo chiều ngang và cái độ rộng của cái phần đáy túi nha. Chiều ngang của phần đáy sẽ là 24 cm. Và độ rộng của phần đáy túi sẽ là 6 cm hơn một chút. Có thể là tùy vào cái chất liệu sợi bạn sử dụng hoặc là tay móc của người móc nha. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục lên phần thân túi, họa tiết hạt đầu nhỏ. Mình sẽ lên hàng số 6, lên một mũi móc xích. Bây giờ thì mình sẽ thực hiện họa tiết hạt đầu nhỏ, các bạn quan sát nha. Ở vị trí này nè, mình sẽ đưa kim móc vào, kéo sợi qua. Bây giờ ở trên kim móc mình sẽ có tất cả là 2 vòng tròn trên kim. Mình tiếp tục lấy sợi và đâm kim móc vào cái vị trí đó luôn, kéo sợi qua. Bây giờ thì trên kim móc mình sẽ có tất cả là 4 vòng tròn ở trên kim luôn nè. Mình tiếp tục lấy sợi và kéo qua hết 4 vòng tròn trên kim luôn. Đây là cái họa tiết hạt đầu nhỏ đây nè. Cũng tương tự là mình đánh dấu vào cái vị trí này để lúc kết thúc hàng mình sẽ không bị nhầm lẫn. Tiếp tục mình sẽ lên một mũi móc xích để khóa lại cái họa tiết này. Tiếp theo là mình sẽ bỏ qua một cái chân xích bên dưới và đưa kim móc vào cái chân xích bên cạnh, kéo sợi qua, tiếp tục lấy sợi lên kim và đâm vào cái chân móc đó luôn, kéo sợi qua, tiếp tục kéo sợi hết 4 vòng tròn ở trên kim luôn và lên một mũi móc xích để khóa cái họa tiết lại. Mình đã được 2 cái hạt đầu nhỏ rồi. Mình tiếp tục thực hiện thêm một lần nữa nè. Bỏ qua chân móc bên dưới, mình sẽ móc vào cái chân bên cạnh này, đâm kim móc qua,
kéo sợi qua, tiếp tục lấy sợi và đâm vào cái chân móc đó, kéo sợi qua, tiếp tục kéo sợi qua hết 4 vòng tròn ở trên kim luôn, và lên một mũi móc xích để khóa cái họa tiết hạt đậu lại. Và bây giờ thì mình sẽ lặp lại tương tự như vậy cho đến cuối hàng nha các bạn. Cũng khá là đơn giản đúng không? Nếu mà các bạn thấy thắc mắc gì đấy thì bạn cứ bình luận ở bên dưới video, mình sẽ trả lời nhanh nhất có thể nha. Đến cuối hàng thì mình sẽ móc mũi trượt vào cái vị trí ban đầu mà mình đã đánh dấu á, để kết thúc hàng số 6. Ở hàng số 6 này thì mình sẽ có tổng cộng là 44 họa tiết hạt đậu nhỏ nha các bạn. Khi thực hiện xong hàng số 6 này thì các bạn nhớ đếm lại số họa tiết nha, để khi mà lên phần thân túi á, nó không có bị ít cái họa tiết quá thì nó sẽ bị co lại. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục lên hàng trên. Mình lên một mũi móc xích nè. Bình thường thì mình sẽ móc tiếp tục, nhưng mà bây giờ đối với cái họa tiết này thì mình sẽ quay lại và mình bắt đầu móc ở vị trí này. Cứ mỗi khi mà lên hàng thì mình sẽ lên một mũi móc xích và quay lại để móc. Đó, mình sẽ móc vào những cái vị trí này. Ở mũi đầu tiên thì mình sẽ móc vào đây. Đây nha. Mình sẽ đưa kim móc vào đây, kéo sợi qua, tiếp tục lấy sợi lên kim và đưa kim móc vào đó, lấy sợi qua, kéo sợi qua hết 4 vòng tròn trên kim luôn. Mình sẽ lên một mũi móc xích, tiếp tục ở cái khoảng này nè, cái khoảng trống bên cạnh này cũng tương tự là mình bỏ qua một cái mũi móc xích nha. Và cái khoảng trống bên cạnh này mình đâm kim móc vào đây nè, kéo sợi qua, lấy sợi lên kim và đâm kim móc vào, kéo sợi qua, tiếp tục kéo sợi qua hết 4 vòng tròn trên kim, lên một mũi móc xích để khóa họa tiết lại. Mình cũng lặp lại tương tự như vậy cho đến cuối hàng nha các bạn. Cái họa tiết này á, lúc đầu thì chưa quen, thấy là hơi phức tạp một chút, nhưng mà lúc mà mình quen rồi thì khá là dễ. Đến cuối hàng thì mình sẽ móc một mũi trượt vào cái vị trí đã đánh dấu để kết thúc hàng số 7. Đây các bạn quan sát nha. Đây là hai hàng họa tiết của cái phần thân túi nè, họa tiết hạt đậu nhỏ. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục lên phần thân túi. Tiếp tục là từ hàng số 8 đến hàng số 23 nha. Mình cũng lặp lại tương tự luôn, là lên một mũi móc xích, quay cái phần túi lại và móc theo cái hướng này. Móc vào những cái vị trí này. Đây.
Ở vị trí đầu tiên thì mình sẽ đưa kim móc vào đây. Tiếp tục kéo sợi. Lấy sợi hết qua 4 vòng tròn ở trên kim luôn. Lên một mũi móc xích vị trí này. Vậy là mình sẽ lặp lại tương tự như vậy cho các hàng. Và ngừng lại sau khi thực hiện xong hàng số 23 nha các bạn. Đây là phần thân túi với cái họa tiết hạt đậu nhỏ mà mình vừa hoàn thành xong nè các bạn. Sẽ gồm tổng cộng 18 hàng nha. Cái số hàng này các bạn có thể làm nhiều hơn hoặc ít hơn tùy vào cái kích cỡ mà các bạn mong muốn. Bây giờ mình sẽ đo lại cái phần thân túi. Lên phần thân túi thì sẽ tăng được 1cm, tức là 25cm. Và cái chiều cao của họa tiết này sẽ là 13cm. Mình không có tính luôn cái phần đáy nha. Bây giờ thì mình sẽ đánh dấu vị trí để thực hiện cái phần phía trên của cái thân túi. Mỗi hàng ở đây sẽ gồm tất cả là 44 hạt đậu nhỏ. Mình chia ra mỗi mặt sẽ là 22 hạt đậu nhỏ. Bây giờ thì mình sẽ dùng ghim đánh dấu vị trí nè. Từ cái móc này mình sẽ đếm qua tổng cộng là 22 hạt đậu nhỏ và mình sẽ đánh dấu vào. Và từ hai cái vị trí này mình sẽ đếm vô, tức là cái hạt đậu thứ 8 nha. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Đây mình đánh dấu vào đây. Ở bên kia mình cũng đánh dấu tương tự luôn. Vị trí ở hạt đậu số 8. Và mình cũng thực hiện tương tự cho cái mặt của cái phần thân túi bên kia. Bây giờ thì mình sẽ nối sợi vào đây để thực hiện phần trên của phần thân túi nha. Phần này, đúng rồi. Mình nối sợi vào.
mình lên một mũi móc xích. Tiếp tục đưa cái kim móc vào cái vị trí đó luôn, vị trí nối sợi này luôn. Kéo sợi qua. Tiếp tục lấy sợi lên kim, đâm vào cái vị trí đó, kéo sợi qua. Tiếp tục kéo sợi qua hết 4 vòng tròn ở trên kim luôn. Đến đây thì mình sẽ thực hiện tương tự, lên một mũi móc xích và đưa kim móc vào cái vị trí này. Mình cứ lặp lại tương tự như vậy cho đến cái vị trí đánh dấu ở bên kia. Và ở hàng số 24 này thì mình sẽ có tổng cộng là 16 họa tiết hạt đậu nha. Sau khi thực hiện xong hàng 24 thì mình sẽ lên một mũi móc xích và quay lại để tiếp tục thực hiện hàng số 25. Ở đây thì mình sẽ không đâm vào chân móc này, mà mình bỏ qua và mình đâm vào chân móc này nha. Để mình thực hiện giảm mũi ở đây nè. Mình cũng móc tương tự cái họa tiết hạt đậu ở vị trí này. Hàng số 25 thì mình sẽ giảm hạt đậu ở hai bên, đầu và cuối. Thì cái hàng này mình sẽ còn tổng cộng là 14 hạt đậu cho một cái hàng số 25 này. Mình tiếp tục lên hàng số 26, lên một mũi móc xích và quay lại. Cũng tương tự như hàng 25 thì mình sẽ không móc vào cái chân xích này, mà mình sẽ móc vào đây để thực hiện giảm họa tiết hạt đậu nè. Ở hàng số 26 này thì mình sẽ có tổng cộng là 12 họa tiết hạt đậu nha các bạn. Mình tiếp tục lên một mũi móc xích và quay lại. Lên hàng số 27 nè. Tương tự luôn, mình sẽ móc vào cái chân xích này họa tiết hạt đậu. Và ở hàng này mình sẽ có tổng cộng là 10 họa tiết.
Mình tiếp tục lên hàng số 28, lên một mũi móc xích và quay lại. Cũng bỏ qua chân móc bên dưới và thực hiện họa tiết hạt đậu ở chân móc bên cạnh. Và ở hàng số 28 này thì mình sẽ có tổng cộng là 8 họa tiết nha. Tiếp tục lên hàng số 29, lên một mũi móc xích và quay lại. Cũng thực hiện tương tự luôn là bỏ qua cái chân móc bên dưới và thực hiện họa tiết hạt đậu. Ở hàng này thì mình sẽ có tổng cộng là 6 họa tiết. Sau khi thực hiện xong 29 hàng thì mình tiếp tục lên hàng số 30. Mình sẽ lên một mũi móc xích và quay lại. Tiếp tục bỏ qua chân móc và móc vào cái chân bên cạnh, cái họa tiết hạt đậu. Và ở hàng này sẽ có tất cả là 4 họa tiết. Sau khi thực hiện xong hàng số 30 gồm 4 họa tiết này thì các bạn sẽ cắt sợi và dừng lại nha. Mình sẽ tiếp tục nối sợi và thực hiện cái phần phía trên của cái thân túi bên kia. Đây sau khi thực hiện xong một bên rồi, mình cắt sợi và dừng ở đây. Mình sẽ lặp lại hàng số 24 đến hàng số 30 cho cái phần còn lại. Bên đây thì mình móc sợi từ bên đây qua, nên cái phần còn lại mình sẽ đối xứng móc từ cái bên vị trí này qua. Mình sẽ nối sợi vào đây. Mình nối sợi vào đây. Cũng tương tự như cách thực hiện hàng số 24. Lên một mũi móc xích, đâm kim móc vào, lấy sợi qua, tiếp tục lấy sợi lên kim và đâm kim móc vào cái vị trí đó luôn. Kéo sợi qua hết 4 vòng đèn trên kim để tạo nên cái họa tiết hạt đậu. Mình cũng thực hiện tương tự như hàng số 24 bên kia. Là ở hàng này mình sẽ có tất cả là 16 họa tiết hạt đậu nhỏ nha các bạn. Tiếp tục lên hàng trên là lên một mũi móc xích và quay lại nè. Bỏ qua cái chân móc này và đâm kim móc vào cái chân bên cạnh. Thực hiện họa tiết. Và mình cũng lặp lại tương tự hàng số 25. Là cái hàng này mình sẽ có tổng cộng là 14 họa tiết nha các bạn. Lên một mũi xích và quay lại. Ở đây các bạn sẽ thực hiện tương tự cho đến khi mà còn 4 họa tiết hạt đậu nha. Đây mình đã
thực hiện đến hàng số 30, tức là còn 4 họa tiết của hạt đầu nhỏ cho cái vị trí này. Và ở bên đây thì mình sẽ tiếp tục móc lên cho cái phần quai túi. Mỗi hàng sẽ có tất cả là 4 họa tiết nha. Đây mình sẽ móc vào cái vị trí này nè. Có tổng cộng là 4 họa tiết cho mỗi hàng. Và đối với cái kích thước của mình á, thì mình sẽ móc tổng cộng là 55 hàng cho cái phần quai túi. Cái số hàng của cái phần quai túi á, thì tùy vào kích thước các bạn mong muốn, có thể ngắn hơn hoặc dài hơn nha. Và sau khi thực hiện xong 55 hàng của phần quai túi, mình sẽ cắt sợi và dùng kim khâu để nối hai cái phần này lại với nhau. Mình sẽ xác định 4 cái hạt đậu của hai bên phần quai túi để mình nối lại nè. Đây, 4 vị trí này. Đầu tiên thì mình sẽ đưa kim qua đây, kéo sợi qua. Rồi mình sẽ đưa cái kim khâu vào cái vòng phía sau, vòng này nè, và cái vòng phía dưới của cái dây bên kia. Rồi mình kéo kim qua. Cứ mỗi vị trí thì mình sẽ đưa kim qua 2 lần để cho chắc chắn hơn. Và ở đây sẽ có tổng cộng là 7 chân xích nha các bạn. Và các bạn cứ đưa kim khâu thực hiện tương tự như vậy để hoàn thiện cái phần quai túi.
Đến đây thì mình sẽ tiếp tục thực hiện cái phần nắp túi nha. Mình sẽ thực hiện ở đây, nối sợi vào đây. Kéo sợi qua và lên một mũi móc xích. Cũng thực hiện tương tự là cái họa tiết hạt đậu ở đây. Và ở mỗi hàng này thì mình sẽ có tổng cộng là 6 họa tiết. Và ở cái phần nắp túi của mình á, mình sẽ làm tổng cộng là 9 hàng tất cả. Đây các bạn sẽ móc vào những cái chân móc này, họa tiết hạt đậu. Sau khi thực hiện xong 9 hàng họa tiết thì mình sẽ cắt sợi và dùng kim khâu để giấu sợi nha. Và đây là phần cuối cùng, mình sẽ may đính cái nút hít 500 này vào để hoàn thiện chiếc túi.
Vậy là Châu vừa hoàn thành xong chiếc túi này rồi nha các bạn. Các bạn có thấy họa tiết này có dễ thực hiện không? Nếu mà có thắc mắc gì thì vui lòng để lại bình luận bên dưới cho Châu nha. Châu sẽ cố gắng trả lời sớm nhất cho các bạn. Cảm nhận của Châu về chiếc túi này á, thì họa tiết hạt đậu nhỏ này khá là xinh, dễ thực hiện nữa. Chiếc túi này Châu dùng sợi bông vải nên sử dụng khoảng 1,5 cuộn. Và chiếc túi lên thành phẩm cũng khá là nhẹ. Kích thước sau khi thực hiện sẽ là chiều ngang 26cm, phần thân túi sẽ là 13cm, phần quai túi và thân túi cao lên sẽ là 34cm, còn chiều rộng phần đáy túi vẫn như cũ sẽ là 6cm nha các bạn. Nếu các bạn thấy thích chiếc túi này thì hãy cho Châu một like và đừng quên đăng ký kênh để nhận được những thông báo về video tiếp theo nha. Chúc các bạn sẽ có được một chiếc túi đeo vai xinh như của Châu nha. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn và chào tạm biệt.